Trang tin hay 24 giờ xin chào các bạn, hãy cùng mình tìm hiểu các thông tin sau nhé. 10 lợi ích sức khỏe của cây sake. Sake là một loại thực phẩm tốt cho chế độ ăn uống vì nó rất giàu carbohydrate nhưng ít calo. Cây sake còn có tên là cây bánh mì thuộc họ dâu tằm Moraceae, có nguồn gốc từ Malaysia và các đảo Thái Bình Dương, được trồng phổ biến ở các tỉnh phía nam nước ta. Bạn biết gì về cây sake? Sake là cây gỗ lớn, có chiều cao từ 15-20 m, có nhựa mũ màu trắng sữa, cành mảnh mọc ngang, làm thành tán rộng, dày. Lá sake lớn chia 3 đến 9 thùy thuôn dài, cuống mập, rụng để xẹp trên cành. Đặc biệt, lá có màu xanh bóng ở mặt trên, mặt dưới rất nhám, khi rụng đổi màu vàng nâu khô, cứng có thể làm vật trang trí. Cây sake là một loại cây xanh vừa đẹp lại vừa mang lại nhiều lợi ích. Cây được dùng làm cảnh, làm cây bóng mát và được trồng nhiều trong các khuôn viên công sở, trường học, bệnh viện, các khu dân cư, vỉa hè đường phố và nhất là sân vườn biệt thự. Không chỉ làm cảnh, sake còn được trồng làm cây lấy quả mang lại giá trị kinh tế cao cho người dân. Nhiều lợi ích cho sức khỏe. Sake là vị thuốc khá công dụng trong dân gian trị nhiều bệnh về răng miệng, sát khuẩn, đái tháo đường, tăng huyết áp. Bộ phận có thể dùng trong y học gồm rễ, lá, vỏ và nhựa cây. Theo Đông y, rễ sake có tính làm dịu, trị ho, vỏ có tác dụng sát khuẩn, lá có công dụng tiêu viêm, tiêu độc, lợi tiểu. Ở một số nước, rễ sake dùng trị bệnh hen và các chứng rối loạn dạ dày, đau răng, bệnh về da. Vỏ cây sake dùng trị ghẻ, nhựa cây sake được dùng pha loãng trị tiêu chảy và lị. Còn lá sake tươi được dùng với lá đu đủ tươi, giã với vôi để đắp trị nhọt. Ở nước ta, dân gian dùng lá sake chữa phù thủng, viêm gan vàng da bằng cách nấu lá tươi để uống. Dưới đây là 10 lợi ích cho sức khỏe của trái cây sake mà ít người biết đến. 1. Khuyến khích tăng trưởng tế bào mới. Các chất chống oxy hóa trong sake cung cấp một lá chắn hiệu quả chống lại các tia mặt trời và nắng. Nó cũng khuyến khích sự tăng trưởng của tế bào mới, làm cho da bị tổn thương sẽ mịn màng và trẻ trung trở lại. 2. Sức khỏe tim mạch. Sake là một nguồn tuyệt vời của kali, một loại dinh dưỡng hữu dụng cho trái tim của bạn. Vi chất này làm giảm huyết áp trong cơ thể và điều hòa nhịp tim bằng cách giảm thiểu các tác động của natri. Chất xơ có trong thịt quả sake giúp giảm cholesterol bằng cách ngăn chặn sự hấp thu ở ruột. Nó làm giảm cholesterol xấu LDL, đồng thời nâng cao cholesterol tốt HDL trong cơ thể. Nó làm giảm triglyceride, là một trong những nguyên nhân chính của bệnh tim mạch. 3. Chống nhiễm trùng. Sake có chứa một lượng chất chống oxy hóa tốt, giúp cơ thể phát triển sức đề kháng chống lại các tác nhân gây bệnh. Nó cũng dọn sạch các gốc tự do có hại ra khỏi cơ thể, là nguyên nhân dẫn đến lão hóa và các bệnh liên quan đến tuổi khác. 4. Nguồn cung cấp năng lượng. Một chén sake cung cấp 60g carbohydrate, là nguồn năng lượng chính của cơ thể. Nó rất có lợi cho các vận động viên và người thường xuyên vận động. 5. Ngăn chặn quá trình viêm da. Chiết xuất sake tươi có thể giúp giảm viêm không mong muốn. Nó ức chế hoạt động của các enzyme gây viêm và ngăn cản sự sản xuất quá mức oxit nitric, do đó ngăn ngừa tình trạng viêm nhiễm. 6. Sản sinh collagen. Uống nước trái cây sake giúp sáng da và làm săn chắc da. Số lượng lớn vitamin C trong sake giúp thúc đẩy sản xuất collagen, một protein cung cấp tính đàn hồi cho da. 7. Điều trị các bệnh về da. Tro của lá sake vô cùng hữu ích để trị bệnh nhiễm trùng da. Mũ của cây sake được bôi trên bề mặt da bị ảnh hưởng bởi các bệnh ngoài da như eczema, bệnh vảy nến và viêm da. 8. Nuôi dưỡng tóc. Sake chứa nhiều chất dinh dưỡng cần thiết cho việc duy trì sức khỏe của tóc. Vitamin C trong sake tạo điều kiện cho sự hấp thu khoáng chất và cung cấp dinh dưỡng cho tóc. Sake là một nguồn cung cấp tốt axit omega 3 và omega 6 làm giảm gãy, rụng tóc. Các axit béo có trong sake điều chỉnh việc sản xuất bã nhờn ở da đầu, giảm gầu và ngứa. Nó cũng ức chế viêm da đầu và tế bào chết, ngăn ngừa rụng tóc. 9. Bệnh tiểu đường. Chất xơ trong sake ức chế sự hấp thu gluco từ thực phẩm chúng ta ăn, do đó kiểm soát bệnh tiểu đường. Nó có chứa các hợp chất cần thiết giúp tuyến tụy sản xuất insulin trong cơ thể. 10. Tốt cho hệ tiêu hóa. Chất xơ trong sake xả các độc tố ra khỏi ruột, giúp hoạt động tốt nhu động ruột và hệ tiêu hóa. Nó ngăn ngừa các bệnh tiêu hóa liên quan như chứng ở nóng, ở chua, loét và viêm dạ dày, loại bỏ các hợp chất độc hại trong ruột. Sake còn bảo vệ màng nhầy của ruột, cách giúp tránh được các hóa chất gây ung thư từ đại tràng. 12 cách chế biến sake ngon bổ giàu dinh dưỡng lạ miệng dễ làm tại nhà. 1. Cách sơ chế và bảo quản quả sake. Sơ chế quả sake.
Sake có vỏ khá mỏng nên khi gọt các bạn chỉ cần nạo vỏ, lấy thịt và bỏ lõi. Ngâm với nước muối trong thời gian phù hợp, sau đó cắt thành miếng theo nhu cầu sử dụng. Điều cần lưu ý nhất khi sơ chế loại trái cây nhiều dinh dưỡng này đó là khi ngâm các bạn không được ngâm quá lâu, sẽ làm miếng sake bị nhũng. Thời gian thích hợp nhất để ngâm khử nhựa sake là từ 5 đến 10 phút. Đặc biệt đối với những quả sake còn non sẽ có rất nhiều nhựa nên cho dù các bạn ngâm lâu thì cũng không hết nhựa được mà còn làm miếng sake không còn ngon. Cách bảo quản quả sake tươi lâu. Sake sau khi hái có thể chín trong thời gian từ 1 đến 3 ngày. Đặc biệt trong điều kiện thời tiết nắng, nóng thì quả sake càng nhanh chín hơn. Chính vì vậy khi mua sake về các bạn dùng giấy bạc hoặc báo để bọc bên ngoài và cho vào ngăn mát của tủ lạnh để bảo quản. Thời gian để sake trong tủ có thể là 5 ngày. Các bạn lưu ý không nên để quá lâu, sake sẽ chín nhũng và không còn ngon. 2. Cách chế biến sake ngon tốt cho sức khỏe. Cách làm sake tẩm bột chiên giòn. Sake là loại quả rất tốt cho sức khỏe, đặc biệt là hệ thần kinh. Tuy nhiên, có rất nhiều người thắc mắc không biết quả sake ăn như thế nào cho đúng. Món sake tẩm bột chiên giòn là câu trả lời rất tuyệt cho thắc mắc của các bạn. Chỉ với những nguyên liệu đơn giản như sake, bột chiên giòn, trứng gà, muối, dầu ăn là các bạn đã có thể làm được món sake tẩm bột chiên giòn ngon tuyệt. Cách làm cũng rất đơn giản. Trước hết các bạn chuẩn bị hỗn hợp bột để chiên, sau đó cho sake tẩm bột đều cả hai mặt. Chuẩn bị một chảo không dính tráng men chứa dầu ăn sôi già và cho sake tẩm bột vào chiên vàng. Nên bỏ sake đã chiên vào giấy ăn để thấm bớt dầu và tăng độ giòn cho món ăn. Trộn gỏi nộm sake thơm ngon. Ngâm sake với nước muối để loại bỏ bớt nhựa, sau đó rửa sạch và luộc chín. Ớt chuông đem nướng, sau đó cắt miếng vuông. Dùng giấm táo được pha chế với mật ong ngon nguyên chất và muối vào trộn đều. Cho tất cả nguyên liệu đã chuẩn bị vào tô và trộn đều. Dưới nước sốt một lần nữa trước khi ăn. Như vậy là các bạn đã hoàn thành món gỏi sake thơm ngon lại giàu chất xơ tốt cho hệ tiêu hóa của cả gia đình mình rồi. Cách nấu canh sake với sườn non. Đầu tiên các bạn luộc thịt sơ qua, sau đó rửa sạch và để ráo. Tiếp theo cho nước đủ dùng vào nồi, nấu sôi, sau đó cho sườn heo non ngon sạch, đảm bảo vào hầm. Khi hầm thịt được 15 phút thì cho sake vào cùng nấu thêm khoảng 8 phút và nêm gia vị vừa miệng. Canh sake với sườn non chính là câu trả lời cho câu hỏi sake làm món gì ngon. 2. Cách chế biến sake ngon tốt cho sức khỏe. Cách làm sake tẩm bột chiên giòn. Sake là loại quả rất tốt cho sức khỏe, đặc biệt là hệ thần kinh. Tuy nhiên, có rất nhiều người thắc mắc không biết quả sake ăn như thế nào cho đúng. Món sake tẩm bột chiên giòn là câu trả lời rất tuyệt cho thắc mắc của các bạn. Chỉ với những nguyên liệu đơn giản như sake, bột chiên giòn, trứng gà, muối, dầu ăn là các bạn đã có thể làm được món sake tẩm bột chiên giòn ngon tuyệt. Cách làm cũng rất đơn giản. Trước hết các bạn chuẩn bị hỗn hợp bột để chiên, sau đó cho sake tẩm bột đều cả hai mặt. Chuẩn bị một chảo không dính tráng men chứa dầu ăn sôi già và cho sake tẩm bột vào chiên vàng. Nên bỏ sake đã chiên vào giấy ăn để thấm bớt dầu và tăng độ giòn cho món ăn. Trộn gỏi nộm sake thơm ngon. Ngâm sake với nước muối để loại bỏ bớt nhựa, sau đó rửa sạch và luộc chín. Ớt chuông đem nướng, sau đó cắt miếng vuông. Dùng giấm táo được pha chế với mật ong ngon nguyên chất và muối vào trộn đều. Cho tất cả nguyên liệu đã chuẩn bị vào tô và trộn đều. Dưới nước sốt một lần nữa trước khi ăn. Như vậy là các bạn đã hoàn thành món gỏi sake thơm ngon lại giàu chất xơ tốt cho hệ tiêu hóa của cả gia đình mình rồi. Cách nấu canh sake với sườn non. Đầu tiên các bạn luộc thịt sơ qua, sau đó rửa sạch và để ráo. Tiếp theo cho nước đủ dùng vào nồi, nấu sôi, sau đó cho sườn heo non ngon sạch, đảm bảo vào hầm. Khi hầm thịt được 15 phút thì cho sake vào cùng nấu thêm khoảng 8 phút và nêm gia vị vừa miệng. Canh sake với sườn non chính là câu trả lời cho câu hỏi sake làm món gì ngon. Hướng dẫn làm canh sake nấu tôm. Nếu các bạn đang thắc mắc quả sake nấu món gì thì hãy tham khảo cách nấu món canh sake với tôm này nhé. Nguyên liệu cho món này bao gồm sake, tôm, hành, gia vị. Cách làm: tôm giã nhuyễn, sau đó ướp với gia vị cho vừa. Ướp gia vị cho ngấm vào tôm, sau đó viên tròn tôm. Cho nước vào nồi, sau đó nấu sôi. Khi nước sôi bùng lên thì thả tôm viên cùng sake đã chuẩn bị vào và nấu thêm 10 phút. Nêm gia vị cho vừa miệng và bỏ ra bát để thưởng thức. Làm bánh sake nhúng mè ngon miệng. Bước đầu tiên là các bạn cần pha chế bột chiên xù giòn tan, cho mè ra đĩa rộng và chuẩn bị chảo dầu trên bếp được đun sôi. Sake tẩm bột, sau đó lăn qua mè và cho vào chảo dầu để chiên. Làm tương tự cho đến khi hoàn thành phần sake đã chuẩn bị. Các bạn nên chuẩn bị một ít giấy ăn để thấm bớt dầu sau khi vớt sake chiên ra. Cách làm món chè sake rau củ béo ngậy.
Đầu tiên các bạn đun sôi nước dừa, sau đó cho đậu phộng và đậu đỏ vào hầm mềm. Sau đó cho lá dứa, khoai môn, khoai lang, sake, nấm mèo vào nấu cùng. Cho thêm cả phần đường vào nồi. Lưu ý khi bỏ đường vào không nên để lửa quá to để đường thấm. Tiếp theo cho nước cốt dừa vào nồi nấu cùng, đợi đến khi sôi thì cho bột bắp vào khuấy đều đến khi thấy hỗn hợp sền sệt thì tắt bếp. Món sake nấu kiểm: ép sake, khoai lang, bí đỏ và một số rau ăn củ bổ dưỡng khác với đường khoảng 1 tiếng. Sau đó cho nước dừa vào nồi khoai đã ướp đường và nấu chín với lửa nhỏ để các nguyên liệu chín mềm mà không bị nát. Tiếp theo cho các nguyên liệu còn lại vào nấu cùng, đến khi chín thì cho bột bán và bột khoai vào. Tiếp tục nấu cho đến khi các nguyên liệu chín mềm thì cho nước cốt dừa vào, cho thêm một chút đậu hũ và gia vị cho vừa miệng. Hướng dẫn làm món sake bọc tôm chiên giòn. Cách chế biến sake bọc tôm chiên giòn rất đơn giản. Đầu tiên các bạn trộn giò sống và tôm tươi sạch ngon giàu giá trị dinh dưỡng băm nhuyễn với nhau thật đều cho đến khi hỗn hợp có độ dai. Bỏ bột chiên ra đĩa, bỏ sake vào đĩa bột và lăn đều hai mặt và quyệt hỗn hợp giò và tôm lên miếng sake. Sau đó cho lên chảo dầu đang sôi để chiên vàng. Cách làm món sake kho tộ. Sake sau khi được sơ chế mang chiên sơ với dầu ăn. Cho bột nghệ vào đảo qua, sau đó cho đường, nước tương, muối, nước dùng vào kho nhỏ lửa đến khi cạn nước và sake được ngấm gia vị. Món sake kho tộ sẽ có vị ngọt dẻo rất dễ ăn. Làm sake chiên lắc phô mai. Đầu tiên các bạn sơ chế sake thành từng miếng vừa ăn. Sau đó pha hỗn hợp bột mì, bột bắp cho sánh miệng, cho thêm lòng trắng trứng vào khuấy đều. Tiếp theo cho sake vào bát bột đã chuẩn bị rồi bỏ vào chảo dầu để chiên. Khi sake chín vàng thì vớt ra và thấm bớt dầu. Bước cuối cùng các bạn cho sake chiên vào hộp và cho phô mai vào lắc đều là xong. Cách làm mứt sake nước cốt dừa. Sơ chế sake thật kỹ, sau đó cho hỗn hợp nước cốt dừa, muối, đường vào nồi và đun sôi. Vớt bọt trắng nổi lên và cho sake vào. Sau đó cho lá dứa lên trên sake và đậy nắp lại, chờ đến khi nước trong nồi chuyển thành sền sệt là được. Các bạn có thể đảo không cần lửa cho đến khi sake khô hơn. Khi ăn các bạn rắc thêm một ít mè đã rang lên trên để tăng thêm vị thơm ngon. Và món ăn cuối chế biến cùng sake đó là làm món canh ngon nhé. Lá sake rửa sạch, thái sợi cùng đậu bắp cắt thành từng khúc. Đậu phụ có thể bóp nhuyễn hoặc cắt thành từng miếng vuông đều được. Đun sôi nồi nước, sau đó cho đậu phụ và đậu bắp vào. Sau đó cho lá sake và đọt ổi vào nấu sôi. Nêm gia vị cho vừa miệng và tắt bếp. Món này dùng nóng với cơm rất ngon. Một số thông tin gửi đến bà con và các bạn. Nếu thấy thông tin hữu ích, mọi người hãy ủng hộ kênh bằng cách ấn nút theo dõi và chọn cái chuông bên cạnh để nhận được thông báo sớm nhất khi kênh ra video mới nhé. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở video tiếp theo. Chúc mọi người ngày nhiều niềm vui và giữ gìn sức khỏe tốt nhé.